3 and tea. Này em sinh viên, sao trong tô của em toàn là cơm trắng vậy? Em khó khăn đến mức không mua nổi thức ăn sao? Cơm trắng giờ cũng tính tiền rồi hả thầy? Thế thì em không ăn nữa. Thầy không có ý đó. 2 Bibu Trui. Ê, nhìn kìa, hình như em tóm được đám mây bên ngoài rồi. Nó vẫn còn ở dạng lỏng luôn. Em coi bỏ xuống đi, đây không phải là mây. Nhưng rõ ràng em lấy ở bên ngoài mà. Em nhìn con chim đằng kia kìa. 1 Lich say. Cháu ngoan của ông, bài tập lịch sử của cháu sao nó khác nhật ký năm xưa của ông quá. Thầy giáo dạy như vậy mà ông. Cái đề bài này sai rồi, trận đánh này rõ ràng là 9 giờ mới bắt đầu xung phong, để ông sửa lại cho. Ai cho phép